một cô dâu tương lai xinh đẹp và thông minh, đã biến mất bí ẩn khỏi một căn phòng khóa kín, được bảo mật nghiêm ngặt. Vào ngày cưới của cô ấy, khi xuất hiện trở lại trước công chúng, cô ấy đã là một cái xác không hồn đầy kinh hoàng. Vậy mà, người cha của kẻ sát nhân chịu trách nhiệm cho tội ác đẫm máu này lại tuyên bố rằng ông ta tự hào về con trai mình. Đây là vụ án từng gây chấn động nước Mỹ. Vụ sát hại Anila, ngày 8 tháng 9 năm 2009, tại khuôn viên trường đại học Yale thuộc tiểu bang Connecticut. Một phụ nữ trẻ nhỏ nhắn, xinh đẹp, mang theo một chồng tài liệu nghiên cứu, đã đi đến cổng trước của tòa nhà phòng thí nghiệm thuộc trường y khoa. Cô ấy tên là Anila. Dù mới 24 tuổi, cô đã là sinh viên của ngôi trường danh tiếng này. Một nghiên cứu sinh tiến sĩ sắp sửa tốt nghiệp. Annie sinh ra trong một gia đình người Mỹ gốc Việt tại bang California. Từ nhỏ, cô đã thể hiện sự quyết tâm kiên định, một tính cách đầy trách nhiệm và niềm đam mê khám phá khoa học. Những người xung quanh mô tả cô là một thần đồng điển hình, nhưng lại vô cùng chăm chỉ. Điều này giúp cô bỏ xa các bạn cùng trang lứa trên con đường học vấn. Sau khi học nhảy vài lớp, cô tốt nghiệp trung học năm 16 tuổi, đọc diễn văn tốt nghiệp với tư cách thủ khoa của khóa. Các bạn cùng lớp hoàn toàn nể phục cô, ca ngợi cô là một người có thể trở thành Einstein tiếp theo. Một tài năng xuất chúng như thế này, dĩ nhiên trở thành mục tiêu chiêu mộ của nhiều trường đại học. Sau khi nhận học bổng trị giá 160.000 đô la, Annie vào Đại học Rochester ở New York để học nâng cao. Chỉ 3 năm sau, cô đã lấy được bằng cử nhân về sinh học tế bào, sinh học phát triển và sinh học phân tử. Khi mới 19 tuổi, cô đã là một ngôi sao đang lên trong giới học thuật. Đại học Yale đã đặc cách bỏ qua chương trình thạc sĩ, tuyển thẳng cô làm nghiên cứu sinh tiến sĩ tại khoa dược thuộc trường Y, đồng thời trao cho cô một khoản sinh hoạt phí rất hậu hĩnh. Lĩnh vực nghiên cứu của cô được các chuyên gia trong ngành công nhận sẽ là bước đột phá tương lai, thúc đẩy việc điều trị bệnh tiểu đường và ung thư. Annie không phải là kiểu người dập khuôn theo định kiến thông thường về một thiên tài chỉ biết học và nghiên cứu. Cô ấy rất hài hước và luôn sẵn sàng giúp đỡ người khác. Cô ta luôn duy trì mối quan hệ rất tốt với các bạn cùng lớp và đồng nghiệp. Cùng lúc đó, cô ta đang hẹn hò với một nam sinh quen biết từ thời đại học, một thiên tài khác tên là Jonathan Wydowski. Cô ta và Jonathan Wydowski vẫn tiếp tục duy trì mối quan hệ tình cảm. Vào thời điểm đó, Jonathan cũng đang học tại Đại học Columbia. Hắn đang theo học chương trình tiến sĩ ngành khoa học máy tính. Dù khoảng cách địa lý xa xôi, họ vẫn giữ vững được sợi dây liên kết. Họ duy trì liên lạc bằng các cuộc gọi video hàng tuần. Cứ 1 đến 2 tháng, họ lại bay đến thành phố của nhau để gặp mặt. Thói quen này giữ cho mối quan hệ của họ vô cùng khăng khít. Đầu năm 2009, họ quyết định tiến thêm một bước nữa. Họ hạ quyết tâm đưa mối tình lâu năm này đến một kết thúc trọn vẹn. Họ lên kế hoạch cùng nhau xây dựng một gia đình hạnh phúc và làm chỗ dựa cho nhau. Annie và Jonathan đã dành hơn 6 tháng để chuẩn bị. Họ lên kế hoạch cho một đám cưới lớn. Hôn lễ được ấn định vào ngày 13 tháng 9. Địa điểm được chọn là ở thành phố New York, nơi Jonathan đang sinh sống. Dự kiến sẽ có hơn 260 khách mời đến tham dự. Khi ngày 8 tháng 9 đến, việc đếm ngược bắt đầu. Chỉ còn 5 ngày nữa là đến đám cưới. Jonathan bận rộn hoàn tất những chi tiết cuối cùng của hôn lễ. Annie dự định tận dụng khoảng thời gian ngắn ngủi này một cách hiệu quả. Cô ta muốn hoàn thành các thí nghiệm đang dang dở tại phòng thí nghiệm. Kế hoạch của cô ta là bay đến New York trước một ngày để chuẩn bị cho đám cưới. Sáng hôm đó, cô ta rời khỏi nhà. Cô ta đến phòng thí nghiệm của trường Y. Một nữ sinh vừa hay bước ra khỏi cửa chính. Thấy Annie hai tay ôm đầy tài liệu, cô ấy đã đề nghị giúp đỡ. Nữ sinh này tốt bụng giữ cửa cho cô ta. Annie mỉm cười và cảm ơn hành động đó. Sau đó, cô ta bước vào bên trong tòa nhà. Khoảnh khắc này đã bị camera giám sát tại lối vào tòa nhà ghi lại. Đây là những hình ảnh cuối cùng của Annie khi còn sống. Người đầu tiên nhận ra có điều bất thường là Jonathan.
Hắn là vị hôn phu của Annie. Khi đám cưới chỉ còn cách vài ngày, việc liên lạc là vô cùng quan trọng. Dù cách xa hàng trăm cây số, họ vẫn giữ liên lạc chặt chẽ. Họ thường xuyên gọi điện và nhắn tin cho nhau. Ngay sau 10 giờ sáng hôm đó, liên lạc bị gián đoạn. Annie gửi tin nhắn cuối cùng cho Jonathan. Cô ta thông báo mình đang tiến hành một thí nghiệm với chuột phòng thí nghiệm. Cô ta nói một lát nữa họ sẽ nói chuyện tiếp. Sau đó là sự im lặng tuyệt đối. Jonathan đã gửi hơn 10 tin nhắn tiếp theo, nhưng không nhận được phản hồi. Hắn đã gọi 7 cuộc điện thoại, tất cả đều truyền thẳng vào hộp thư thoại. Hệ thống báo máy bận, hoặc điện thoại của người nhận đã tắt. Màn đêm buông xuống, khi hắn đang chờ đợi trong đau khổ. Sự lo lắng của Jonathan nhanh chóng biến thành nỗi sợ hãi. Hắn gọi cho người bạn thân nhất kiêm bạn cùng phòng của Annie tại Yale. Tên của cô ấy là Claudia Briner. Sau khi bắt máy, Claudia lập tức lao vào phòng của Annie. Cô nhận ra căn phòng hoàn toàn trống rỗng. Jonathan gọi điện báo cảnh sát về việc cô mất tích lúc 10 giờ 15 phút tối hôm đó. Nửa giờ sau, cảnh sát địa phương chính thức ghi nhận đây là một vụ mất tích. Ngay sau đó, nhiều xe tuần tra của cảnh sát tăng tốc hướng về phía trường đại học. Cuộc tìm kiếm bắt đầu. Khi biết tin chỉ còn vài ngày nữa là Annie kết hôn, giả thuyết ban đầu của các điều tra viên được hình thành. Liệu có khả năng hội chứng lo âu trước tiệc cưới đã khiến Annie bỏ trốn? Có phải cô đã tự ý chọn cách chạy trốn? Nhưng gia đình và bạn bè cô, họ thẳng thừng bác bỏ giả thuyết này. Bởi vì Annie là một người yêu cuộc sống. Cô mong đợi cuộc sống hôn nhân và gia đình. Đối với đám cưới, cô đã rất kỳ vọng vào nó. Cô thậm chí đã phân tích tình hình thời tiết ở New York, nỗ lực hết sức để đảm bảo đám cưới diễn ra không một vết gợn. Váy cưới của cô đã hoàn thành. Tiền đặt cọc cho địa điểm, ban nhạc và nhiếp ảnh gia đều đã được thanh toán đầy đủ. Cô không thể nào vừa bỏ đi trong hoàn cảnh như thế này. Trong quá trình khám xét văn phòng của Annie, các điều tra viên phát hiện điện thoại di động của cô, chìa khóa, ví và thẻ tín dụng đều bị bỏ lại trong văn phòng. Điều đó cho thấy cô chỉ định ra ngoài trong chốc lát rồi quay lại. Bạn cùng lớp của cô cũng khẳng định đây là một thói quen cũ của Annie. Để tránh bị phân tâm, cô thường chỉ mang theo thẻ sinh viên đại học Yale để quẹt qua hệ thống kiểm soát ra vào phòng thí nghiệm và quay lại văn phòng để sắp xếp dữ liệu sau khi hoàn thành. Còn về tòa nhà phòng thí nghiệm đó, dù là đi vào cửa chính hay bất kỳ phòng cụ thể nào bên trong, tất cả đều yêu cầu phải quẹt thẻ ra vào. Các điều tra viên sau đó đã truy xuất hồ sơ của tòa nhà phòng thí nghiệm. Sau khi xem xét nhật ký phòng thí nghiệm và hồ sơ quẹt thẻ ra vào, họ phát hiện Annie thực sự đã lấy 4 lồng chuột từ phòng nuôi, làm đối tượng thử nghiệm vào sáng ngày 8 tháng 9. Sau đó cô quẹt thẻ để vào phòng thí nghiệm G13. Kể từ đó, thẻ sinh viên của cô không bao giờ được sử dụng lại lần nào nữa. Có khả năng cao là cô vẫn ở bên trong tòa nhà. Do đó, cảnh sát đã triển khai một cuộc tìm kiếm toàn bộ tòa nhà phòng thí nghiệm. Việc này bao gồm cả phòng thí nghiệm G13, nơi Annie liên tục sử dụng các đường ống xả rác, thùng rác công cộng và các khu vực khác. Họ thậm chí còn mở rộng phạm vi tìm kiếm sang một nhà máy thiêu hủy chất thải gần trường đại học. Đại học Yale cũng treo giải thưởng $10.000 cho bất kỳ thông tin nào. Vụ án vẫn rơi vào tình trạng bế tắc. Bất kỳ ai có thông tin đều được kêu gọi trình diện, cùng các manh mối có thể giúp định vị Annie. Nhưng những nỗ lực này không mang lại bất kỳ tiến triển nào. Annie dường như đã tan biến vào không trung. Không có dấu vết của Annie ở bất kỳ ngóc ngách nào trong tòa nhà. Các thiết bị trong phòng thí nghiệm được sắp xếp ngăn nắp. Không có dấu hiệu của một vụ ẩu đả hay xô xát vật lý nào. Điều này cực kỳ bất thường. Liệu có thể là vì một lý do nào đó, Annie đã bỏ lại điện thoại và ví tiền cùng các đồ dùng cá nhân khác, rồi rời khỏi khuôn viên trường một mình. Trong quá trình rà soát và lấy lời khai cư dân khu vực xung quanh, một trợ lý phòng thí nghiệm đã khẳng định rằng vào sáng ngày 8 tháng 9, họ đã nhìn thấy Annie rời đi. Tuy nhiên, sau khi kiểm tra camera giám sát quanh tòa nhà, cảnh sát đã loại trừ giả thuyết này. Vào lúc 12 giờ 30 phút trưa ngày cô mất tích, chuông báo cháy của tòa nhà đột ngột vang lên. Camera giám sát tại vài cửa ra vào đã ghi lại cảnh từng sinh viên và nhân viên sơ tán trong sự vội vã. Nhưng Annie hoàn toàn vắng mặt một cách đáng ngờ. Tình huống báo cháy được giải tỏa khoảng 10 phút sau đó, và mọi người lần lượt quay trở lại bên trong, cho đến tận các giờ muộn buổi tối, khi tòa nhà đã vắng người. Dữ liệu camera giám sát vẫn không ghi nhận bất kỳ hồ sơ nào về việc Annie rời đi.
Điều này gây nghi vấn sâu sắc. Hệ quả là vào ngày 10 tháng 9, cảnh sát đã tiến hành một cuộc khám xét khác, kỹ lưỡng hơn đối với tòa nhà. Bàn ghế phòng thí nghiệm và các tủ chứa đồ được di rời sang một bên. Nỗ lực của họ đã được đền đáp. Ngay sau đó, các sĩ quan phát hiện bên dưới một giấy kệ trong phòng thí nghiệm G13, một giọt máu duy nhất. Tiếp đó, tại góc phòng G22, nơi được sử dụng làm kho chứa đồ, họ tìm thấy một hạt cùm nhỏ. Bạn bè của cô xác nhận đó là một bộ phận từ chiếc vòng cổ mà Annie thường xuyên đeo. Sau những phát hiện này, cảnh sát nhận định có khả năng cao là Annie đã bị tấn công và bắt cóc. Sau đó, họ bắt đầu một cuộc điều tra toàn diện hơn đối với chính tòa nhà. Sau khi gỡ một tấm trần thạch cao di động trong phòng thí nghiệm G13, một chiếc tất dính máu và một chiếc găng tay vệ sinh rơi xuống, cảnh sát sau đó bắt đầu phun lên tất cả các phòng thí nghiệm chất luminol, một hóa chất để làm lộ các dấu vết máu ẩn. Phòng G22 ngay lập tức phát sáng với các phản ứng huỳnh quang diện rộng. Kết quả phân tích cho thấy một lượng máu khổng lồ đã bắn tóe khắp sàn và các bức tường. Tuy nhiên, chúng đã bị xóa dấu vết một cách cố ý. Đó là ngày 12 tháng 9. Một mùi hôi thối, nồng nặc bắt đầu lan tỏa khắp tòa nhà. Đó là thứ mùi mà những trinh sát hình sự dày dạn kinh nghiệm đều quá quen thuộc. Mùi của một tử thi đang phân hủy. Cảnh sát lập tức sơ tán mọi người ra khỏi tòa nhà. Vào ngày 13 tháng 9, một con chó nghiệp vụ phát hiện thi thể được đưa vào tòa nhà. Nó bắt đầu đánh hơi theo nguồn gốc của mùi thối rữa. Trên thực tế, vài ngày trước đó, cảnh sát đã tiến hành khám xét tòa nhà cùng đội chó nghiệp vụ. Nhưng vì tầng hầm, nơi đặt phòng thí nghiệm G13, là nơi nuôi một số lượng lớn chuột phục vụ cho các thí nghiệm, kết hợp với mùi của các loại chất tẩy trùng dùng để giữ vệ sinh, khứu giác của con chó đã bị ảnh hưởng nghiêm trọng. Kết quả là, thời điểm đó không phát hiện được gì. Tuy nhiên, lần này, vì mùi hôi thối đã bốc lên nồng nặc lấn át tất cả, con chó nghiệp vụ được huấn luyện lập tức dẫn các sĩ quan đến một bức tường nằm sâu bên trong tầng hầm. Trên tường có một cánh cửa kỹ thuật bằng kim loại có thể mở ra. Theo bản vẽ thiết kế, phía sau cánh cửa này là một khoảng không gian kỹ thuật trống, được xây dựng khi tòa nhà được dựng lên. Đó là một không gian hẹp dùng để đi các đường ống và dây điện. Sau khi các sĩ quan thận trọng mở cánh cửa, một mùi tử khí, thậm chí còn đặc quánh hơn xộc thẳng vào họ. Những gì hiện ra trước mắt họ, bị nhét lộn ngược vào trong không gian chật hẹp này, là thi thể của Annie, lúc này đã phân hủy mạnh. Báo cáo khám nghiệm tử thi sau đó chỉ ra, nguyên nhân tử vong của Annie là do vùng cổ bị chèn ép, dẫn đến ngạt thở. Nói cách khác, cô đã bị xít cổ đến chết, những vết gãy ở xương đòn và xương hàm của cô cho thấy cô đã bị đánh đập dã man trước khi chết. Đồ lót của cô bị kéo xuống tận cổ chân cho thấy thủ phạm đã cố gắng xâm hại tình dục cô. Bên cạnh thi thể của Annie, cảnh sát đã thu hồi được thẻ căn cước của cô và một chiếc găng tay vệ sinh màu xanh đơn lẻ. Nó hoàn toàn trùng khớp với chiếc găng tay được phát hiện trên trần nhà vài ngày trước. Trên thi thể của Annie, cũng như từ hiện trường vụ án xung quanh, cảnh sát đã trích xuất được bằng chứng DNA, dấu vết và gửi nó đến phòng thí nghiệm pháp y để phân tích. Tối hôm đó, các giảng viên và sinh viên tại Đại học Yale, họ đã tự phát tổ chức một buổi tưởng niệm cho Annie. Khi nghĩ về ngày hôm nay, ngày mà lẽ ra cô sẽ mặc chiếc váy cưới của mình và trở thành cô dâu lộng lẫy nhất trong mắt mọi người, lòng ai nấy đều trở nên vô cùng chịu nặng. Một câu hỏi lớn đè nặng trong tâm trí của mỗi người: kẻ sát nhân thực sự là ai? Vài ngày sau, kết quả xét nghiệm mẫu ADN gửi đi đã được trả về. Một trong các hồ sơ mẫu gen thuộc về một kẻ giết người hàng loạt tên là Kieran Robinson. Nhưng vấn đề duy nhất là tên Kieran này, từ nhiều năm trước, trong một cuộc phục kích của cảnh sát, đã bị bắn chết tại chỗ. Còn về lý do tại sao ADN của hắn lại xuất hiện trong tòa nhà phòng thí nghiệm, có khả năng là vì trước đây hắn từng làm công nhân xây dựng, tham gia vào việc xây dựng tòa nhà này từ nhiều năm trước. Đó là lý do dấu vết sinh học của hắn bị bỏ lại. Đối với mẫu ADN còn lại do cảnh sát thu thập được tại hiện trường vụ án, không tìm thấy hồ sơ trùng khớp nào trong cơ sở dữ liệu tội phạm. Nói cách khác, cá nhân này chưa từng bị cảnh sát bắt giữ hay xử phạt trước đây. Thông qua manh mối này, cùng với việc phân tích sâu hơn về vụ án, các điều tra viên về cơ bản
có thể khẳng định rằng thủ phạm sát hại Annie chắc chắn phải là một người nội bộ của tòa nhà phòng thí nghiệm. Đầu tiên, vì tòa nhà có hệ thống kiểm soát ra vào nghiêm ngặt, người này phải có thẻ mã số riêng để tự do di chuyển giữa các phòng, cho phép hắn hành sự mà không làm cho Annie hay bất kỳ ai xung quanh cảnh giác để thực hiện hành vi phạm tội. Thứ hai, người này phải cực kỳ quen thuộc với sơ đồ tòa nhà và các góc khuất của camera giám sát. Trong quá trình điều tra, cảnh sát phát hiện, mặc dù nhà trường đã lắp đặt bên trong và xung quanh tòa nhà hơn 70 camera an ninh, nhưng hơn 30 chiếc trong số đó đã bị hỏng hoặc trục trặc và không thể sử dụng. Mục đích chính của nhà trường khi lắp đặt camera hồi đó là để ngăn chặn các nhóm bảo vệ quyền động vật lao vào tòa nhà gây rắc rối dưới danh nghĩa giải cứu chuột thí nghiệm. Do đó, các camera bên ngoài tòa nhà về cơ bản vẫn nguyên vẹn và hoạt động tốt, trong khi nhiều camera bên trong tòa nhà đã bị hỏng. Điều này tạo ra vô số góc khuất và khoảng trống trong các hành lang phức tạp. Kẻ thù ác rõ ràng rất quen thuộc với những vị trí không bị giám sát này, nên khi di chuyển thi thể và che giấu nó, toàn bộ quá trình chưa từng bị lọt vào bất kỳ ống kính nào. Và cuối cùng, điểm mấu chốt nhất là tên sát nhân này chắc chắn đã, sau khi gây án, quay lại hiện trường và tiến hành lau dọn, xóa sạch dấu vết một cách kỹ lưỡng. Phòng G13 và G22 được dọn dẹp sạch sẽ đến mức cảnh sát không thể nhận ra một vụ án mạng từng xảy ra tại đây. Và trong khi thực hiện tất cả những việc này, hắn phải tránh gây ra sự chú ý hay nghi ngờ từ bất kỳ ai xung quanh. Trong số những người sở hữu thẻ từ của tòa nhà, có một cá nhân đáp ứng hoàn hảo tất cả các tiêu chí này. Hắn là một nhân viên tại đây. Jay Clark, 24 tuổi. Hắn cũng chính là kẻ vài ngày trước đó, trong cuộc thẩm vấn của cảnh sát, đã khai rằng đã nhìn thấy Annie rời khỏi tòa nhà phòng thí nghiệm vào buổi trưa. Jay không phải là sinh viên đại học Yale. Hắn chỉ chịu trách nhiệm lau dọn và chuẩn bị dụng cụ trong tòa nhà phòng thí nghiệm, chăm sóc chuột thí nghiệm và dọn dẹp các lồng nuôi. Theo lời khai từ một số sinh viên, hắn là kẻ nóng tính và có tính cách kiểm soát cực đoan. Hắn liên tục và gay gắt yêu cầu các sinh viên sau khi hoàn thành thí nghiệm phải thu dọn dụng cụ và lau chùi lồng chuột chính xác theo quy định của hắn. Nếu có ai không tuân theo những yêu cầu đó, họ rất có khả năng phải hứng chịu một tràng lăng mạ từ hắn. Các sinh viên trước đó từng viết thư khiếu nại gửi lên nhà trường về vấn đề này, thuật lại rằng liên quan đến việc dọn dẹp lồng chuột, họ đã bị Jay quấy rối qua email cá nhân. Tuy nhiên, những báo cáo này đã không nhận được sự chú ý nghiêm túc từ phía nhà trường, và hắn vẫn được phép tiếp tục làm việc tại tòa nhà phòng thí nghiệm. Sau khi thu thập lịch sử truy cập thẻ từ tòa nhà của Ray, các điều tra viên nhận thấy rằng vào ngày Annie mất tích, bắt đầu từ 10 giờ 40 phút sáng cho đến khi hắn quẹt thẻ ra về và rời khỏi tòa nhà lúc 3 giờ 45 phút chiều, một khoảng thời gian kéo dài hơn 5 tiếng đồng hồ, thẻ từ của hắn đã được sử dụng để ra vào phòng G13 và G22 tổng cộng 55 lần. Dù là xét về thời gian hay địa điểm, kẻ có khả năng sát hại Annie rồi thực hiện việc dọn dẹp và che giấu sau đó chỉ có thể là hắn. Camera giám sát cũng tiết lộ rằng trong khoảng thời gian này, hắn đã thay quần áo. Tối hôm đó, một camera trên con phố khác đã ghi lại được hình ảnh của hắn sau khi hắn rời khỏi tòa nhà, đang ngồi trên vỉa hè, ôm đầu, lộ rõ vẻ vô cùng lo lắng và tuyệt vọng. Không có điều nào trong số này trùng khớp với hành vi của một người vô tội. Do đó, cảnh sát đã lập tức định vị hắn để tiến hành thẩm vấn. Trong cuộc thẩm vấn đầu tiên, Jay thẳng thừng phủ nhận việc hành hung Annie cũng như vụ giết người và phi tang xác. Các điều tra viên sau đó đã yêu cầu hắn chấp nhận thực hiện bài kiểm tra nói dối, nhưng máy đo chỉ ra rằng hắn đang nói dối. Trong đợt kiểm tra thể chất sau đó, cảnh sát cũng phát hiện trên mặt, vai và cánh tay hắn có những vết chảy xước và bầm tím còn rất mới. Dù hắn tuyên bố các vết xước là do đùa giỡn với mèo hoang, cảnh sát tin rằng đó là những dấu vết để lại trên cơ thể hắn khi Annie chống trả quyết liệt trước khi bị sát hại. Lúc này, bằng chứng trong tay cảnh sát vẫn chưa đủ để bắt giữ hắn. Vì vậy họ tạm thời cho hắn đi sau khi yêu cầu hắn cung cấp mẫu DNA. Tuy nhiên, cảnh sát hiện chỉ còn cách một bước để xác định hắn là kẻ giết người, nên ngay khoảnh khắc hắn bước ra khỏi đồn cảnh sát, hắn đã bị đặt dưới sự giám sát chặt chẽ. Nhiều xe tuần tra của cảnh sát đã túc trực quanh nhà nghỉ, nơi hắn đang lưu trú. 8 giờ sáng hôm sau, kết quả đối chiếu DNA của phòng thí nghiệm đã có. Nó hoàn toàn trùng khớp với mẫu DNA khác được tìm thấy trên thi thể của Annie. Cảnh sát ngay lập tức ập vào nhà nghỉ và bắt giữ Jay tại phòng 214, dựa trên bằng chứng và mốc thời gian sở hữu.
cảnh sát xác định Annie có khả năng đã bị sát hại không lâu trước khi chuông báo cháy được kích hoạt vào ngày hôm đó. Jay đã thay bộ đồ bảo hộ dính máu của mình trong lúc hỗn loạn, trà trộn vào đám đông và rời khỏi tòa nhà trong chốc lát. Nửa tiếng sau, khi đám đông vẫn đang chờ đợi bên ngoài tòa nhà, hắn một mình quay trở lại bên trong. Tận dụng việc các hành lang lúc này gần như vắng người, hắn kéo thi thể của Annie đến lối vào của hốc tường đó và nhét cô vào trong theo tư thế đầu chúi xuống, chân giơ lên. Sau đó, khi hắn dùng vũ lực để đóng sầm cửa lại và khóa nó, hắn đã làm gãy thêm vài chiếc xương của Annie. Sau đó, hắn lợi dụng vị trí là thợ sửa chữa chuyên trách để dọn dẹp kỹ lưỡng và dàn dựng hiện trường vụ án. Với những bằng chứng ngày càng păng trong tay, cảnh sát tự tin rằng ngay cả khi Jay phủ nhận hoàn toàn, họ vẫn có thể kết án hắn thành công. Nhưng một câu hỏi tiếp tục lẩn khuất trong tâm trí mọi người. Đó chính là động cơ. Tại sao Jay lại nảy sinh ý định giết Annie? Bởi vì sau khi Jay bị tạm giam, hắn giữ im lặng hoàn toàn. Điều này càng làm dấy lên nhiều suy đoán liên quan đến động cơ gây án của hắn. Có người nói, đây có thể là một vụ giết người do bộc phát nhất thời. Vì vào ngày 8 tháng 9, ngày xảy ra vụ án, Annie, nhằm đảm bảo việc bàn giao công việc nghiên cứu diễn ra suôn sẻ, đã gửi một tin nhắn hàng loạt cho mọi người trong tòa nhà, tuyên bố rằng cô sẽ kết hôn 5 ngày sau đó vào ngày 13 tháng 9 và sẽ rời đi vài ngày sau đó để hưởng tuần trăng mật. Nếu có bất kỳ vấn đề nào liên quan đến công việc, tốt nhất nên liên hệ với cô ấy trước hoặc sau khoảng thời gian này. Hồ sơ cho thấy Jay đã mở email này. Do đó, một số người đã suy đoán Jay có thể đã nuôi dưỡng một sự si mê bí mật với Annie trong nhiều năm. Sau khi biết tin về đám cưới sắp tới của cô ấy, hắn mất kiểm soát và nổi điên. Tuy nhiên, giả thuyết này phải đối mặt với sự phản đối gay gắt vì bản thân Jay cũng vừa mới đính hôn gần đây. Không có dấu hiệu nào cho thấy hắn có bất kỳ tình cảm đặc biệt nào đối với Annie. Vì vậy, nhiều người nghiêng về việc tin rằng dưới tác động của nhiều yếu tố, Jay đã gục ngã trong môi trường làm việc áp lực cao này. Trước hết, Trung tâm nghiên cứu động vật nơi hắn làm việc vốn có một môi trường nội bộ ngột ngạt, hàng ngàn con chuột được nuôi bên trong, mùi hóa chất và lịch làm việc ca kíp 24 giờ. Tất cả đều khiến nhân viên phải chịu áp lực đè nặng. Trong khi đó, Clark chỉ là một kỹ thuật viên cấp thấp, lương của hắn thấp, địa vị của hắn tại trường đại học chỉ là cấp dưới. Ngay cả khi đã bỏ ra một khối lượng lao động khổng lồ, triển vọng tương lai của hắn vẫn mờ mịt. Còn Annie thì sao? Cô ấy là một sinh viên xuất sắc hàng đầu, một ứng viên tiến sĩ với tương lai vô hạn và chuẩn bị bước vào một cuộc hôn nhân đáng ghen tị. Tất cả những điều này đã khiến Jay, kẻ vốn có tính khí tồi tệ, bị suy sụp, dẫn dắt hắn thực hiện hành vi phạm tội này, hủy hoại cuộc đời của người khác cũng như của chính mình. Tất nhiên, đây hoàn toàn chỉ là những suy đoán, bởi vì chính Jay, cho đến tận ngày hôm nay, chưa bao giờ hé môi một lời nào về động cơ phạm tội của mình. Vào tháng 3 năm 2011, Clark đã đạt được một thỏa thuận nhận tội với bên công tố, thừa nhận hành vi giết hại Annie để đổi lấy bản án 44 năm tù. Đối với cáo buộc khác về tội cố ý tấn công tình dục, Jay đã lựa chọn hình thức nhận tội Anfor, nghĩa là hắn không thừa nhận việc cố ý tấn công Annie, nhưng thừa nhận rằng bằng chứng của bên công tố là đã đủ. Trong phiên tòa tuyên án, hắn đã bày tỏ sự hối hận ngắn ngủi về tội ác của mình và xin lỗi gia đình Annie. Vụ án này lẽ ra phải kết thúc ở đó, nhưng những phát biểu của cha Ray với truyền thông sau đó một lần nữa lại dấy lên tranh cãi dữ dội và thậm chí còn thu hút sự phẫn nộ của nhiều người, bởi vì ông ta tuyên bố rằng kể từ khi bị bắt, con trai ông ta đã phải rửa mặt bằng nước mắt mỗi ngày. Hắn tiếp tục bày tỏ sự hối hận về những tội ác mà mình đã gây ra. Lý do hắn chọn nhận tội cũng là để ngăn gia đình Annie khỏi phải ra tòa nhiều lần và phải chịu đựng tổn thương tâm lý thêm một lần nữa. Do đó, ông ta cảm thấy tự hào về việc con trai mình sẵn sàng chịu trách nhiệm và đối mặt với hậu quả từ hành vi phạm tội của mình. Những lời tuyên bố này của ông ta đối với tai của nhiều người có vẻ như không có gì đáng chú ý. Đó đơn giản chỉ là một người cha đang bày tỏ tình yêu thương và sự ủng hộ vô điều kiện dành cho đứa con trai lầm lỡ. Tuy nhiên, một số lượng lớn người khác đã để lại những bình luận vô cùng phẫn nộ, cho rằng những lời nhận xét của ông ta chẳng khác nào sát muối vào vết thương của những người thân yêu của nạn nhân. Ông ta đã bóp méo việc kẻ thù ác lựa chọn nhận tội để được giảm nhẹ hình phạt thành một hành động biết nghĩ cho gia đình nạn nhân. Điều đó hoàn toàn vô lý. Những người khác nhận xét một cách mỉa mai. Ông thực sự có thể cảm thấy tự hào về một điều như thế này sao? Chẳng trách ông lại nuôi dạy ra một đứa con như vậy. Dù sao đi nữa,
kẻ thù ác đã bị kết án 44 năm tù. Tính theo thời hạn ban đầu, hắn sẽ gần 70 tuổi khi được trả tự do. Một cuộc đời gần như đã đi đến chương cuối. Đối với Annie và đối với gia đình cô, kết cục này không phải là một sự giải quyết hoàn hảo. Nhưng ít nhất, nó cũng mang lại một cảm giác rằng công lý đã được thực thi ở một mức độ nào đó. Tuy nhiên, một đạo luật được thông qua tại Hoa Kỳ vào năm 2023, vốn mở rộng điều kiện đặc xá cho các tội phạm vị thành niên, đã đưa một biến số mới vào toàn bộ cục diện này. Theo các quy định mới, Clark chỉ cần chấp hành 60% bản án của mình, tương đương với khoảng hơn 26 năm. Có nghĩa là hắn có thể giành lại tự do ở độ tuổi 50, độ tuổi sung mãn của cuộc đời. Nhìn vào vụ án xảy ra tại Hoa Kỳ này, người ta không khỏi đặt câu hỏi. Khi luật pháp ngày càng tập trung vào quyền lợi và tương lai của kẻ phạm tội, thì ai sẽ là người chịu trách nhiệm cho nỗi đau và tương lai của các nạn nhân và gia đình họ? Ai chịu trách nhiệm cho điều đó? Cái gọi là sự tiến bộ này mà nhiều giáo sư luật liên tục ủng hộ, chính xác là nó đang bảo vệ điều gì? Và nó đang hy sinh điều gì? Vụ án ngày hôm nay xin được khép lại tại đây. Một lần nữa, xin cảm ơn tất cả các bạn rất nhiều vì sự ủng hộ và khích lệ. Tôi sẽ gặp lại các bạn trong video tiếp theo.